Cái đồng tôi ở nơi rất tốt, bảo vệ tôi khỏi cơn bão. Sao hiện ta nói cho bạn biết, bạn là một con bé tốt của dự án tình cảm. Gặp qua vậy, chỉ là chuyện nhỏ mà. Mình nói thật lòng đó. Doraemon, Nobita thường xuất hiện điều kiện một mình như vậy. Mẹ thấy lo lắng chứ. Tại đi, mình không muốn làm những điều mà mình không tự tin để thực hiện đâu. Vậy từ trước tới giờ con bé tự tin đi làm chuyện gì hả? Không có biết ngay thôi, nó ra. Giờ cậu để biết ngôi nhà lên hình cấp tốc quá. Ngôi nhà này đẹp quá. Còn đâu có đi. Đây, qua đây, qua đã. Bây giờ tụi ta ra ngoài thôi. Con nói ở đây quá. Sao Sinh ca lại giận mình vậy? Cậu có biết không?